Cỡ nhiêu cách chị? Để tôi xuống tôi kiểm coi. Mà đi lên cho nó chống cầu coi. Lâm. Rồi mấy em mấy cô chú mặc áo phao vô giùm cô lấy đò nghe. Dạ. Có ghế này. Để cô lấy đò bị phạt cái là 4 triệu à. Dạ. Ôi cô lại đò. Đâu đặt cục quên. Rồi có em đâu. Quay em bé đâu. Mặt bé đó. Thấy không? Ba chạy phạt chứ lại. Anh bự quá trời, anh chắc bạn đi lắm. Giá chợ nổi nó bán bằng nhau, không ai bán mắc bán rẻ được mà. Chỗ chợ nổi là bán bằng nhau á. Uống nhiêu cua đầu mì hủ tiếu muốn ăn thì cũng bằng nhau hết. Có trên cái đè thì nó trên lệch 50 ngàn. Ủa 5 ngàn quên nó 50 ngàn. Cô lấy đò biết gì nói nấy với gia đình vui nha, chứ không nói thấy nó khôn khan lắm. Từ Bến Ninh Kiều cô lấy đò tên Quý. Anh chị nào U60 trở lên là anh chị của cô Quý. Còn em nào 59 trở xuống là em của cô Quý. Bây giờ cô Quý 60. Rồi ok, ở đây chắc có anh có chị của em. Rồi, vậy là cô lấy đò sẽ đưa cho cái đoàn mình á, đi tới chợ nổi thì đi 40 phút ngồi trên tàu. Rồi tới 3 cây cầu nha, đi ngang 3 cây cầu. Cầu đầu tiên gần tới là cầu Quang Trung của vua Quang Trung Nguyễn Huệ. Còn cầu thứ hai của phường Hưng Lợi nó tên cầu Hưng Lợi nha. Cầu thứ ba là cái cầu Cái Răng, là nó tên có một cây răng đó. Đó, một cây răng là cái răng. Đó chừng nào mình thấy cái cầu Cái Răng á, mình đi qua 500 m là vô phạm vi chợ nổi. Tới đó bà con người ta nghèo, người ta sinh hoạt trên sông, người ta buôn bán tất cả các loại trái cây. Trời ơi, năm nay sồi nó rẻ vậy thôi quá trời rẻ. Sồi là rẻ nhất nha quý vị. Nông dân á, không có xuất khẩu đi Trung Quốc được, nông dân mình thất bại lắm. Cần Thơ có bến Ninh Kiều, chiều đến đó thấy nhiều gia nhân. Hôm qua về gia đình mình thấy chưa? Có gia nhân chưa? Chưa phải không? Cần Thơ đi dễ khó về, trai đi có vợ gái về có con. Lãng mạn. Cần Thơ gạo trắng nước trong, ai đi đến đó lòng không muốn về. Thôi lòng không muốn về thì gia đình của mấy bác ở lại đây em nuôi. Bây giờ ai đi đến đó lòng không muốn về ở khách sạn 5 sao chịu gì nổi. Ở nhà cô lấy đò nuôi luôn. Ok, cô lấy đò ăn đạm bạc, bữa nào có tiền nhiều thì vài cái đậu cá hồi nấu canh chua. Rồi cái 300g cá bóng khô tổ. Có nhiêu đủ rồi. Không có tiền nữa thì mình mua rau lan với luộc hẹ, cái mình xào tương hột xào với dừa. Tương hột xào dừa ăn cũng được chị. Ngon quá trời ngon. Quá trời nói chạy biết. Tối ngày cho ăn rau đồng cỡ nội chịu không? Ăn lá lốt, lá cách nè, rồi ăn đột nhãn lần nè, ăn đậu bắp nè, mình lớn tuổi mình ăn gì cho nó bôi trơn. Trời. Dạ hồi đó chị chèo tay 10 năm sau mới có tiền mua cái máy cô le, 20 năm sau mới có tiền mua chiếc tàu. Qua một quá trình là mấy chục năm. Năm nay sinh năm 1963, tuổi Quý Mẹo á. Tuổi Quý Mão. Đây là cầu Hưng Lợi. Còn trên bè thì nó giống như nó có thuế gì đó, thuế sông á. Rồi ở trên đó là có nhà vệ sinh, toilet, rồi muốn đi tiểu đi tiêu đi. Còn ở dưới ghe thì không đi được. Đó, nó chênh lệch 5 ngàn. Rồi nói trước chứ hồi ăn đấy, cô lấy đồ không nói trước mắt chết mẹ, tôi nghiệp khác. Nói mẹ đi thành thật khai báo. Cà phê đá có 10 ngàn à. Cà phê sữa đá là anh nào bán mắc 15, anh nào bán rẻ 12. Đó chênh lệch 2-3 ngàn. Còn sồi á thì đứa nó bán 4 kg 100. Bây giờ nó muốn dẹp, nó muốn đuổi rồi đó, thành ra nó không cho để nữa, chứ hồi xưa nó để cái tảng. Để cái tảng như vậy là rồi chạy anh nè. Thì chính quyền người ta nếu mà không có vốn, người ta sẽ cho vay 5 năm. Tại vì ở dưới cái bè thì cất có khoảng 200 triệu được rồi. Còn cái nhà trên bờ bây giờ 1-2 tỷ tiền đâu mua. Đó ở nhà mướn hoài cũng khổ thôi, xuống đây chính quyền cho vay 5 năm. Ví dụ mình có 100 triệu thì mình cất cái bè 200, ta cho mình vay 5 năm mình trả 100 triệu. Lời thì rất là nhẹ nha. Đó để cho bà con người ta ở đây
có chỗ nở. Đó nhà dưới đó là gọi nhà bè, nhà nổi trên sông. Rồi mấy em này á, nó hai đứa chưa có vợ mà phải nuôi hai ba mẹ già gì đó, thành ra phải bán sòi. Đó thấy chưa, sòi đó, sòi trái nào trái nấy chà bá vậy đó. Sòi trái hơn tí á chị, hơn tí á chị. Sòi này là giống của Úc, thưa bằng sòi tím. Dừa vậy Lan. Thử anh. Nó bự quá hả? Mà cái này nó ơi, nó không nổi, quá trời á. Ủa sao cắt màu vậy? Cắt màu thôi. Lê cắt xài chị ơi. Một, hai, ba. Cũng phải mỡ đó, là bán phải mỡ đó nha, phải ngọt, phải mỡ. Kia treo củ sắn, bắt củ sắn, gọi là treo bẹo hàng quán nha anh chị. Đó, treo đồ, treo quần áo là để phơ mà, phơ giặt phơ mặc chứ không có bán nha. Gọi đi. Đó, treo củ sắn là bắt củ sắn. Củ sắn đó là củ sắn núi đó, củ sắn dây ở trên An Giang Châu Đốc đó, trồng nhiều lắm, dãy lớn lắm. Đem xuống đây bán để người ta bán sỉ lẻ. Cái nhà mà nhà bè này nằm ở giữa sông luôn á. Đúng rồi. Còn cái gạch có bên lối chùa cho xà lan đi bên kia đó. Nè giữa sông rồi. Thấy rồi. Đẹp quá hả? Quậy nhà đó quậy. Cũng đẹp lắm đó, có ghế giống như cái nhà luôn đó. Nhà đó có máy lạnh nè luôn á. Nhà đó bây giờ ở trên bờ vậy đó. Nhưng mà ở đây rẻ hơn cái là có mấy trăm triệu là ở được. Kiểu như không cần phải mua đất á ha. đất thì trên mấy tỷ. Dưới đây có 200 triệu mà được có tiền. Đỡ được tiền đất rồi. Nhà trên sông. Đẹp chứ hả? Đó là nhà như bây giờ ở trên dắt điện. Trời tối ngủ mát luôn á. Mát lắm, khỏi máy lạnh luôn. Rồi có tàu để đậu kế bên nè. Để đi chợ. Để chở dưa hấu rồi bán đó. Để lửa kéo rồi hôm nhà kìa đi. Ngày thường cũng tấp nập giống vậy hả chị? Ngày nào cũng vậy chứ. Vui quá ha. Mà bữa nay chủ nhật thì nó đông hơn. Có nghĩa đông là ghe tàu mình đi đông. Còn ngày thường buôn bán gì đó. Chị buôn bán bình thường vậy hả? Bán chừng nào tới 15.000 nó hết hả? Một cái ghe dưa hấu 15-20. Chừng nào em đi ăn lẩu mắm á. Lẩu mắm có hả? Bữa là bán lẩu mắm kia nó có bông lục bình hay là đậu lục bình cho em ăn thử. Nó cũng thơm thơm luôn. Ở nhà chị mua về 10.000 chị xào. Muốn ăn sáng thì ghé bè này nghe gia đình mình. Ăn sáng ở đây nè. Ôi mà cái chiếc này nó vô cái này đâu đủ chỗ ngồi đâu ha. Hai nhà đó. Bây giờ chọn lên thì quý ơi, nó chỗ rồi, đợi một ngày nó vòng coi cái chổi xuống được. Giờ cho tám luôn điều.
đó hả? Lấy 15 ngàn. Thôi là 10 ngàn. Lấy 15 ngàn. Phải rồi. Làm mình đâu không mà nuôi cái ba vợ ở chợ cực lắm. Có con nào có sợ à? Ta còn có đứa nó với con nữa thì không biết. Làm kiểu này thì đâu trời đất. Nhà đây đâu? Rồi đủ chưa mấy người đẹp ơi? Còn có gì nữa? Còn một bill nữa.